Đây là cây hẹ có chức năng chữa ho rất là tốt. Hương vị của nó có mùi tỏi. Khi cây lớn, nó sẽ cao tầm 30 cm. Và đây là hoa của nó. Các bạn có nhìn thấy hạt màu đen đen không? Đó chính là hoa của nó. Và trong hoa nó có các hạt màu đen dùng để làm giống, nhân giống cho những cây sau. Đây là cách mình lấy hạt và để nhân giống. Để nhân giống thì bạn chuẩn bị một ít đất. Các bạn bóp nhỏ đất ra. Sau đó các bạn rắc những cái hạt giống vào. Đấy, rắc đều ra. Các bạn có nhìn thấy hạt màu đen không? Các bạn tưới nước. Sau đó để khoảng 2 tuần thì bắt đầu hạt nảy mầm. Sau 2 tuần thì bắt đầu các hạt đã nảy mầm rồi các bạn ơi. Mầm của nó rất là gầy, rất là nhỏ, nhưng mà rất là xanh. Và sau khi hạt nảy mầm xong thì các bạn có thể tách ra trồng xuống đất. Và cây của nó cao lớn như thế này này. Đấy.